Hello, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ làm bánh chuối chiên nha. Với công thức này thì cái vỏ bột nó giòn rụm luôn và mình để nguyên ngày bánh vẫn giòn ngon. Bên ngoài thì nó căng phình nè, lớp bột giòn và có cái độ xốp ở bên trong. Chuối này thì mình chiên lên nó có cái độ ngọt tự nhiên nó hòa vào trong bột, ăn rất là ngon luôn á. Thì bây giờ mời các bạn mình cùng vào bếp và cùng xem video để biết cách làm nha. Mình chuẩn bị đây một chén bột gạo, thì mình dùng cái loại bột gạo lọc á, các bạn dùng loại mịn cũng được nữa. 100g bột chiên giòn, thì đây là hai loại bột mình dùng nè. Bột gạo lọc này thì nó giòn hơn cái bột gạo mịn. 2 muỗng canh đường cát vàng cho cái vỏ bột nó có màu đẹp. Thêm chút xíu muối. 1 muỗng cà phê bột nở nha, baking powder. Thêm 1 miếng chanh nhỏ nhỏ nữa. Chuối thì mình dùng chuối xiêm, hoặc là các bạn dùng chuối tây cũng được nữa, nhưng mà phải chín mùi thì mình chiên nó mới ngon. Rồi bây giờ pha bột luôn. Mình cho lần lượt các nguyên liệu vô trong cái thau nè. Thì bột mà mình lường một chén là 150g á. Bột nở sẽ giúp cho cái lớp bột nó giòn và có độ xốp. Còn nếu mà không có bột nở thì các bạn cứ trộn bình thường, nhưng mà thời gian ủ bột sẽ từ 1 tiếng cho đến 2 tiếng đồng hồ á. Trộn xong hết rồi thì mình cho vào đây 300ml nước. Nếu mà thích thơm hơn thì mình thay bằng sữa tươi không đường. Trộn đều hỗn hợp lên nha. Thì khi mà mình chiên lên bằng nước thì có dầu ăn nữa, nó béo và nó ngon rồi. Cho thêm sữa hoặc là nước cốt dừa thì nó quá béo, nhưng mà nó sẽ thơm hơn. Trộn cho hỗn hợp bột nó tan mịn ra. Rồi bây giờ các bạn sẽ lấy chanh mình cho vô nè. Chanh hoặc là giấm cũng được nữa, 1 muỗng cà phê. Chanh hoặc giấm sẽ giúp cho cái bột nó giòn và nó khử được cái mùi hôi á. Khuấy xong thì mình để yên 15 phút cho bột nở ra. Bây giờ thì tiếp theo mình đi lột chuối. Chuối xiêm lá đen, các bạn lột hết phần vỏ mình bỏ đi nha. Thì cái nguyên liệu này mình làm khoảng 10 trái chuối á. Chuối cũng nhỏ, không có quá lớn đâu. Các bạn lột lần lượt rồi cái mình ép chuối. Dùng cái bọc ni lông nè. Các bạn sẽ ép cho nó nhỏ nhỏ mà nó thon dài ra, thì chiên chuối nó phình lên nữa là nó vừa. Đừng có ép mỏng quá ha. Đây, cái miếng chuối mình ép vậy là được nè. Khi mà xếp cái bọc các bạn xếp cho nó hơi nhỏ nhỏ thôi, đừng có xếp lớn quá thì nó ra cái bánh chuối nó sẽ bị bề ngang, nó bự Khuấy đều cái thau bột lên. Mình để nãy giờ cũng 20 phút Mình lót ở bên dưới là miếng giấy dầu nè. Một lớp bột thật là mỏng thôi. Rồi các bạn cho chuối lên. Mình quét thêm một lớp bột thật là mỏng lên trên nữa. Cái bột này thì mình pha nó lõn lõn, không có quá đặc ha. Vậy là được rồi đó. Dầu phải sôi thì mình hãy thả chuối vô và để ở mức lửa trung bình. Tiếp tục các bạn cũng quét mỏng một lớp bột. Làm vậy thì nó giòn. Mình xếp miếng chuối lên. Tại vì chuối mình dùng cái loại chuối chín mùi nếu mà thả vô trong cái thau bột thì chút các bạn vớt cái miếng chuối lên khó lắm, nó sẽ bị bể ra. Một chảo khoảng 2 đến 3 trái chuối thôi, đừng có chiên nhiều quá, tại vì nó còn nở ra nữa đó. Chuối nó nở ra nè, mình sẽ đẩy nhẹ nhẹ cho nó tróc khỏi cái chảo. Đây mình dùng cái chảo nhôm, thì cái độ nóng nó sẽ bền hơn và cái trái chuối nó vàng, nó giòn hơn so với chảo chống dính. Rồi bây giờ các bạn sẽ lấy cái miếng bột này, mình sẽ thấm thêm một lần nước bột nữa ha. Tại vì cái bột nó mỏng lắm. Mình thấm thêm một nước nữa mình cho vào chiên. Cái trái chuối kia hồi nãy mình thấm rồi Nếu mà các bạn thấy cái miếng bột mà nó hơi bị thiếu thì mình cho thêm chút xíu. Cái nước bột mình quét nhẹ lên trên nữa là được để cho trái chuối nó đừng có bị xì ra ngoài Mình làm bột mỏng và lỏng thì trái chuối nó sẽ giòn được lâu.
Còn các bạn pha bột nó hơi dày á thì chuối nó sẽ bị cứng nha. Nhìn cái chuối nó nở phình ha, nhìn ngon nè, nở căng phình luôn á. Chuối càng chín mùi thì khi mà mình chiên lên á, chuối nó nở nhiều hơn so với chuối vừa chín tới. Nhìn rất là hấp dẫn luôn ha, nó nở tròn quay à. Mình chiên ở mức lửa trung bình cho đến khi mà nó vàng giòn. Đừng có chiên lửa áp quá, ở bên ngoài nó chín mà bên trong á, nó chưa kịp chín thì nó giòn không có được lâu. Rồi bây giờ phần chuối của mình nó giòn rồi nè, nó vàng đều. Mình gắp vào á, thấy nó cứng tay thì nó sẽ giòn được lâu. Rồi để cho nó ráo dầu. Phần chuối chiên xong để cho nó ráo dầu thì các bạn hãy xóc ra ha, hoặc là mình lót trên cái miếng giấy á, cho nó thấm dầu, thì khi ăn chuối nó không có bị ngán. Trái chuối của mình vẫn còn ấm nóng. Khi mà chiên xong á, các bạn nhớ dựng đứng nó lên để cho trái chuối nó định hình đẹp, nó không có bị sẹp. Căng phình rỗng ruột, bên ngoài thì giòn và có cái độ xốp. Bẻ ra bên trong, nó nở tròn quay luôn. Bột mà các bạn chiên lên mình thấy nó nở như vậy là biết bột nó giòn rồi đó. Và bánh chuối nó cũng ngon nữa. Và chiên ở mức lửa trung bình thì nó sẽ có cái độ nở nhiều á. Các bạn chiên lửa áp bột chưa kịp nở á, thì nó bị chai á. Rất là giòn luôn ha. Chuối chiên á, mà mình dùng chuối chín vậy nè, nó ngọt tự nhiên á, nó hòa vào trong bột ăn nó ngon hơn. Còn các bạn làm á, chuối mà nó vừa chín tới thì ăn nó không có độ ngọt tự nhiên, nó sẽ hơi chát. Chuối rất là ngon, ngọt và thơm nữa. Lớp bột thì giòn giòn và xốp xốp, không có quá cứng mà cũng không có bị mềm đâu. Đây là bí quyết mà mình học được từ cái cô bán chuối nhiều năm kinh nghiệm á. Thì mình thấy cái công thức này á, bánh nó giòn xốp nè, và mình làm theo cái kiểu mới, nó nhanh. Thì nếu mà làm theo kiểu mà đúng truyền thống luôn á, là phải ủ bột qua một đêm á, bánh nó mới ngon được. Bây giờ thì mời các bạn mình cùng xem nha. Đầu tiên thì mình chuẩn bị bột. Mình có đầu tiên là 200g bột gạo. Phần bột gạo này nếu mà có cái loại bột gạo lọc dạng hạt vậy nè thì giúp cho cái bánh nó giòn nhiều một chút. Còn không có thì mình dùng cái tinh bột gạo luôn cũng được, không sao nha. Tiếp theo là 3 muỗng canh bột nếp, 7 muỗng canh bột mì đa dụng, là hai loại này 100g á, và 4 muỗng canh đường cát vàng, không có thì dùng cát trắng, mè trắng và mè đen cho nó thơm ngon. Thêm chút muối nữa nè. 1 muỗng cà phê bột nở baking powder nha, trái tắc hay là một miếng chanh lớn. Đây là 3 loại bột mà mình dùng, thì các bạn dùng hiệu nào cũng được, không có cần phải giống đâu. Rồi sẽ cho lần lượt hết 3 loại bột vào trong cái thao để bắt đầu mình sẽ pha bột. Thì 3 loại này mình dùng là 300g đó, tổng cộng á. Các bạn cho hết vô nha. Lường bằng muỗng á, thì mình lường cái muỗng lưng thôi. Còn bột nở giúp cho cái bánh của mình nó giòn xốp và nó nhanh nở cấp tốc hơn, mình không cần phải ủ đến qua một đêm. Đường á, thì mình dùng 4 muỗng canh thôi, các bạn không có cho nhiều quá. Cho nhiều quá cái đường mà nó ngọt nó cũng làm cho cái vỏ bánh nó bị mềm nữa đó. Mình sẽ trộn sơ lên cái, rồi mình cho vào nước, cứ tỷ lệ 1 lượng bột 1 lượng nước à. Các bạn ăn nhiều á, thì nhân lên. Mình dùng ở đây 300g bột là 300ml nước, và phần nước này á, là nước lọc bình thường thôi à. Các bạn trộn đều lên nha. Nếu mà kỹ hơn á, thì mình dùng tay mình nhồi sơ cho nó mịn. Đánh bột lên chút xíu để cho bột của mình nó nhanh dậy á, nó nổi những cái bong bóng li ti vậy là được nè. Rồi bây giờ mình sẽ cho trái tắc vô. Thì tắc hay là chanh hay là giấm gì cũng được, các bạn sẽ cho vào đây khoảng 1 muỗng canh á. Rồi chanh, tắc hay là giấm, độ chua axit sẽ giúp cho tăng thêm cái độ giòn cho bánh. Khuấy đều thao bột lên. Phần mè mình cho vô luôn nha. Mè chiên lên á, thì giúp cho bột nó thơm. Trộn đều một cái nữa, rồi các bạn sẽ để yên nửa tiếng đồng hồ nha, cho bột nó nở ra. Còn nếu mà không dùng bột nở thì các bạn phải để 8 cho đến 12 tiếng. Chuối á, thì hôm nay mình dùng chuối xiêm lá đen. Cái phần chuối lá đen này á,
Theo mà làm mà chiên bán á, các bạn phải chọn cái chuối lá đen này nè. Cái chuối nó sẽ có độ dai và nó ngọt nhiều hơn, làm cho cái trái chuối của mình nó ngon hơn nha. Còn cái chuối mà lá trắng á thì nó mềm, các bạn cho vào chiên nó dễ bị bể lắm. Mình sẽ ép trong cái bọc, là nhớ thoa chút xíu dầu vô bọc á, để chút nữa mình lấy trái chuối ra nó dễ hơn. Rồi cứ cho vô, các bạn sẽ cuộn nó lại, đè mạnh tay xuống. Rồi vậy là được rồi nè. Trái chuối á, thì nó sẽ dài thon. Rồi sẽ lấy cái bọc ra. Mình có thoa dầu á, nên dễ lấy lắm. Mình bắt dầu cho nóng sôi, dầu á, phải nhiều, mức lửa trung bình, sôi quanh đũa thì hãy lấy bột cho vô. Thao bột sau khi để nghỉ nửa tiếng, các bạn khuấy đều lên cho phần bột á, nó đều, nó không có bị lắng á. Rồi bây giờ mình lấy trái chuối nào thì các bạn sẽ thả vô mình chiên trái đó, không có để ngâm ở trong bột. Tại vì nếu mà các bạn làm không quen á, mình ngâm ở trong bột một chút nữa lấy lên á, cái trái chuối nó không có được đẹp á. Rồi bây giờ thả vô chiên, cho nó ráo cái phần bột thì hãy thả vô. Dầu phải sôi, giúp cho trái chuối nó phồng, nó không có bị sẹp. Và cái không gian của cái chảo nó phải hơi rộng. Các bạn đừng có chiên mà nó chặt quá, trái chuối nó cũng không nở. Vừa rám cái mặt thì mình sẽ nhúng thêm một lớp bột nữa. Bột nhiều thì nó sẽ giòn và nó tăng thêm cái độ phình to cho trái chuối. Rồi thả vô. Mình chỉ cần nhúng 2 lần bột thôi. Còn nếu mà các bạn thích dày hơn nữa thì mình nhúng 3 lần. Cái chảo này á, thì mình sẽ chiên được 3 cái bánh. Tùy theo cái chảo mà các bạn dùng lớn hay nhỏ, mà cái trái chuối nó phải rộng như nè, nó có cái không gian để mình trở á. Và dầu phải ngập trái chuối nha. Và cái miếng bánh nào mà mình thấy á, nó bị lủng á, thì mình lấy miếng bột mình giá nó lại, để cho trái chuối nó phình mà nó không có bị xì cái mặt chuối ra. Đó, như trái chuối này nó không có bị lủng nè. Và mình chiên từ từ cho đến khi mà nó vàng. Lúc này có thể tăng lửa lên chút xíu cho nó vàng và nó giòn. Lúc này á, các bạn thấy nó phình nè ha, và mình gấp lên nó cứng tay lắm thì nó giòn ngon á. Để qua bên cho nó ráo dầu, trái chuối nở phình ú nu luôn. Mình chiên xong rồi nè, thì công thức này á, thì các bạn chiên á, khoảng 10 cho đến 13 cái chuối nha. Chuối vàng giòn ngon nè, phình to, nhìn hấp dẫn quá ha. Mình để sao nó cũng không có bị xẹp đâu, nó nở và nó giòn lâu lắm. Ngoài chuối các bạn có thể áp dụng với khoai lang hay là sake hay là khoai môn, tất cả đều giòn ngon và để được lâu, rất là giòn luôn. Đó, trái chuối nó ú nu ú nần luôn, giòn rụm luôn các bạn. Cái lớp bột ở bên ngoài nó giòn và nó có độ xốp nè, bên trong thì nó căng phồng rỗng ruột. Bẻ trái chuối ra thì các bạn nhìn thấy không, bên trong nè nó rỗng ruột luôn và nó phình to, không hề bị sẹp. Thì các bạn có thể áp dụng để bán hay là mình làm ăn ở trong gia đình đều thích hợp nha. Đây là công thức mà mình học được cô bán bánh chuối chiên ở quê á, làm cũng nhiều năm kinh nghiệm lắm, rất là ngon. Và chuối các bạn đừng có chọn trái chuối mà nó mùi quá nha, giòn rụm luôn á, ăn vào giòn và có cái độ xốp phao phao ở trong miệng luôn, nó không có bị cứng đâu. Thì thường người bán người ta sẽ không bao giờ mà chia sẻ cho các bạn cái cách mà cho thêm bột nở hay là cái cách mà ủ bột thời gian lâu để giúp cho trái chuối nó nở phình ngon đâu. Là học được thì mình chia sẻ cho các bạn liền luôn. Khoai lang cũng ngon luôn. Đến đây thì cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video của mình nha. Nếu mà thích kênh thì vui lòng đăng ký kênh để nhận những video mỗi ngày xem ủng hộ mình. Xin chào các bạn và hẹn gặp lại ở video tiếp theo vào ngày mai.